Xin chào tất cả mọi người, mình là Lan Finance đây. Trong cái video này hôm nay thì Lan sẽ cùng cả nhà nói về chủ đề là quản lý tài chính. Về ba cái chủ đề này thì đầu tiên là chúng ta sẽ có về tại sao lại phải quản lý tài chính, phương pháp quản lý tiền và thứ ba là tư duy về tiền. Thì trước khi mà đi vào chủ đề ngày hôm nay thì Lan muốn thông báo với cả nhà rằng là cái video này nó là một cái video rất là dài, cho nên là nếu như mà cả nhà thật sự quan tâm thì nên chia cái bài học này ra thành nhiều phần để mà mình có thể tiếp thu dễ hơn và áp dụng được trong cuộc sống. Thì chia sẻ với cả nhà đó là trước khi mà biết đến những cái phương pháp quản lý tài chính như ngày hôm nay thì từ năm 17 tuổi, hồi cấp 3 Lan đã đi làm thêm rồi. Ngày xưa ấy là không có đi bưng bê hay gì cả, mà là Lan có thể nói được tiếng Anh và sử dụng được cái tiếng Anh đấy để đi làm phiên dịch cho người nhà. Thì mình sẽ không nói trực tiếp luôn là mình có được mức lương bao nhiêu, nhưng mà nói chung là mình đi làm từ rất là sớm và cái mức lương nó cũng không phải là thấp, nhưng mà mình cứ tiêu, cứ lĩnh về rồi tiêu cho đến tận năm 20 tuổi. Làm từ năm 17 tuổi đến tận năm 20 tuổi mình vẫn không tích cóp được một chút nào hết về tiền cả, mà mình cứ gọi là làm bao nhiêu thì tiêu hết bấy nhiêu. Và nó cứ như là một vòng luẩn quẩn ấy, nó xoay như thế. Xong rồi mình lúc nào cũng cố gắng để kiếm nhiều tiền hơn, và mình lúc nào cũng có suy nghĩ là bao giờ mà mình kiếm được nhiều tiền hơn thì mình sẽ có dư rồi này kia. Nhưng mà không, khi mà mình kiếm được nhiều tiền hơn ấy thì mình lại có những cái nhu cầu khác nó cao hơn. Ngày xưa ấy thì mình mặc quần áo bình thường kiểu đồ second hand thôi thì tầm khoảng 50 100 thôi, nhưng mà đến khi mà mình có tiền thì bắt đầu cao hơn, 400 rồi 1 triệu, rồi rất là nhiều những cái món đồ mà mình mua về mình còn thậm chí còn chưa mặc lần nào, chỉ để trong tủ thôi, rất là lãng phí. Thì từ cái câu chuyện trên ấy thì cả nhà có thể nhận ra đó là cái việc mà mình quản lý được tài chính ấy thì mình luôn tránh được cái việc cảm thấy túng thiếu. Thứ hai nữa là quản lý tiền ấy thì mình sẽ không bị tiền quản lý mình. Câu này có nghĩa là gì? Có nghĩa là khi mà mình quản lý được tiền thì mình sẽ không cần phải đi làm vì tiền nữa. Tức là ok, có thể là ngày hôm nay mình mệt, mình muốn nghỉ thì mình có thể sẵn sàng mình nghỉ luôn, chứ mình không cần phải bắt ép bản thân mình là hôm nay mình đến gần cuối tháng rồi mà mình hết sạch tiền rồi, bây giờ mình không đi làm nữa thì làm sao mà có tiền để trả bill này kia. Thì đó là chúng ta vẫn đang bị tiền nó quản lý mình. Khi mà mình quản lý được tiền và khi mà mình có thể kiểm soát được cái thu chi của mình thì mình sẽ thoát khỏi cái cảnh mà túng thiếu. Tức là lúc nào cũng đến nửa tháng mà đã hết tiền ấy thì cái tình trạng này nó không còn xảy ra nữa. Đó là cái lý do mà tại sao chúng ta cần phải quản lý tiền bạc ha. Tiếp theo, về cái phương pháp quản lý tiền ấy thì nó có rất là nhiều phương pháp luôn. Ở đây Lan sẽ giới thiệu cho cả nhà những cái phương pháp mà nó dễ thấy nhất và dễ áp dụng nhất. Thì ở đây cả nhà có thể thấy là ở đây nó có 9 cái phương pháp. Phương pháp 4 chiếc lọ là gì? Ở đây chúng ta có cái lọ survival, tức là lọ để chi tiêu cho cuộc sống, tiền nhà, tiền ăn, những cái thứ mà không thể thiếu được ấy trong cuộc sống của mình ấy. Cái lọ thứ hai ấy là lọ tiết kiệm, saving. Cái lọ tiết kiệm này để dành cho những cái ngày mà mình như người khác này người ta sẽ nói là ngày túng thiếu, nhưng mà Lan thì Lan sẽ không nói như vậy, bởi vì là theo luật hấp dẫn ấy, mình tiết kiệm tiền với mục đích gì thì nó sẽ hướng mình tới những cái ngày mà nó kiểu nó dẫn tới một cái kết quả như thế. Ý là theo một cái luật hấp dẫn, theo cái quy luật mục đích ấy,
Khi mà chúng ta tiết kiệm để dành cho những cái ngày túng thiếu ấy, thì kết quả là chúng ta sẽ có được những cái ngày túng thiếu. Và những cái ngày khó khăn. Nhưng mà nếu như mà chúng ta tiết kiệm dành cho một cái tương lai tốt đẹp hơn, giả sử như để đi du lịch này, hoặc là giúp đỡ người thân làm điều gì đó, thì cái mục tiết kiệm này cũng có thể nay mai sẽ trở thành cái mục để mà mình đầu tư khi mà mình có một cái khoản tiền nhất định rồi. Tất nhiên là có nhiều người cho rằng là mình không cần phải cần quá nhiều tiền để mà mình có thể đầu tư, tất nhiên, nhưng mà mình phải có dư đã chứ, thì mình mới có thể tiết kiệm, thì mình mới có thể đầu tư được chứ, đúng không? Tiếp đến là cái lọ thứ ba, cái lọ study, tức là học hỏi nhiều kỹ năng. Thì có rất nhiều người thắc mắc là tại sao là mình bao nhiêu năm rồi mà lương mình vẫn không tăng, hoặc là nó tăng thì nó tăng quá là chậm, nó còn chậm hơn cả lạm phát. Thì cái lọ thứ ba này, cái lọ study này, chính là cái lọ mà mình có thể giúp bản thân mình nâng cấp bản thân mình trở nên xịn sò hơn và nhiều kỹ năng hơn, thì mình nhiều tiền hơn. Nhiều người có nói là chúng ta đi kiếm tiền, nhưng mà thật ra không phải, là chúng ta đi đổi tiền, đổi công sức. Có những người ta chỉ có công sức thôi, người ta không có khả năng để mà phân tích hoặc là sáng tạo, thì người ta sẽ có được ít tiền hơn. Nhưng mà đấy là những cái người làm việc chân tay, thì họ lấy cái sức lao động để họ đổi tiền. Còn với những người mà có khả năng sáng tạo này, có kiến thức, thì họ sẽ lấy kỹ năng của họ để đổi ra thành tiền. Và càng nhiều kỹ năng thì càng nhiều tiền. Đó là cái giá trị của chúng ta. Cái lọ thứ tư này dùng để học hành, để nâng cấp bản thân mình. Và cái lọ thứ tư này, cái này là lọ thứ ba, cái này là lọ thứ tư, là lọ xõa. Cái lọ xõa tức là mình mình ăn chơi ấy, mình mua sắm rồi mình tiêu xài cho bản thân mình. Vì sao lại phải có cái lọ xõa này? Bởi vì là rất là nhiều người, khi mà mình kiểu ăn tiêu dè sẻn quá trong một thời gian dài ấy, thì nó sẽ dẫn đến một cái trường hợp là cảm thấy kiểu bức bối về bản thân, là sao mà người ta như thế này như thế kia, bắt đầu có những cái sự so sánh, bảo là sao người ta có thể mua được những cái món đồ này mà mình cứ phải lúc nào cũng phải dè sẻn này kia. Thì những cái sự so sánh đấy của chính mình ấy, nó lâu ngày nó sẽ khiến cho bản thân mình cảm thấy bức bối và bắt đầu nhụt chí đi, không muốn theo đuổi cái mục đích về tài chính mà mình muốn có nữa. Thì cái lọ xõa này nó sẽ giúp chúng ta giảm bớt cái sự kìm nén ở trong người chúng ta, để mà đỡ cảm thấy là mình tiết kiệm quá, mình hà tiện quá, thì cuộc sống mình nó quá là khó khăn đi. Thì cái lọ xõa này nó giúp chúng ta gọi là thoải mái hơn với bản thân mình. Thì 4 cái lọ như này thì tùy vào từng người, chúng ta sẽ có những cái phần trăm chia riêng. Nhưng mà cá nhân Lan ấy thì Lan vẫn đang còn là học sinh, thì cái chủ yếu cái tiền của Lan nó rơi vào hai cái mục saving và studying. Cái mục saving này thì dành cho đầu tư, cái mục studying này dành cho việc học. Có nhiều người sẽ nói là ủa sao học trên trường rồi học ở ngoài thêm để làm cái gì nữa. Nhưng mà mình nghĩ là học ở trên trường ấy thì mình bằng người ta hết rồi, mình không có gì khác biệt cả. Thế thì làm sao khi mà mình ra trường mình có thể kiếm được công việc mà nó tốt hơn được. Chính vì thế mình cần phải có cái lọ study, học tập này. Còn cái lọ tiết kiệm này thì với cá nhân Lan thì hồi 20 tuổi như này thì mình vẫn còn chưa có nhiều kiến thức về cái mảng kinh doanh này kia. Thì mình nghĩ là cái việc đầu tư chứng khoán và tiết kiệm nó sẽ giúp mình có được cái background, cái nền tảng tốt để mà mình có thể nắm bắt những cái cơ hội trong tương lai nếu như mà mình muốn.
Cái phương pháp số 2 ấy là cái phương pháp dùng thử. Dùng thử thế này có nghĩa là sao? Tức là giả sử chúng ta định mua một cái bàn phím đi, bàn phím cho máy tính đấy, nhưng mà bản thân chúng ta lại đang là một nhà thiết kế, một designer, thì căn bản những cái người thiết kế người ta dùng chuột nhiều chứ người ta có dùng bàn phím đâu, đúng không? Thì mình phải tưởng tượng rằng là mình dùng thử cái món đồ này nó sẽ như thế nào để mà mình tránh được, nói sao nhỉ, kiểu mình phải tưởng tượng xem là mình sẽ dùng cái món này với mục đích như thế nào và cụ thể hơn như thế nào để mà mình có thể mua cái món đồ mà mình không bao giờ mình cảm thấy là hối hận. Có nhiều người không qua cái bước dùng thử này mà họ mua luôn ấy, thì có phải là trường hợp vừa rồi là họ sẽ mất tiền. Cái bàn phím cơ thì chắc chắn là nó cũng phải tầm độ 5 triệu gì đó, mà cái người, giả sử cái người thiết kế, người designer kia họ mua về rồi họ không dùng thì có phải là rất là lãng phí. Thay vì đó cái tiền 5 triệu đó mà họ có thể để đó, họ đầu tư chứng khoán hoặc là họ mua những cái khóa học để mà nâng cấp bản thân mình hơn, thì tương lai của họ chắc chắn là sẽ hơn cái việc mà mình cứ đi mua những cái thứ mà thật sự không cần thiết đối với mình. Tiếp đến là cái phương pháp thứ 3, nói không với hàng giảm giá. Rất là nhiều chúng ta mà ngày nay thì có thể thấy được là Shopee này, Lazada, Tiki họ có rất là nhiều những cái chương trình giảm giá. Chính vì thế mà kiểu chúng ta cứ rảnh quá hoặc là không có việc gì làm thì bắt đầu mở cái app đó lên để xem, xong bắt đầu thấy là ui đang sale cái món này, ôi sao có 50.000 nhìn đẹp này, nhưng mà mua về sao ạ? Thì tiền nào của đó 50.000 thì cái đồ nó chỉ mặc được vài lần thôi, và nó có nhiều trong số chúng ta ấy, mua về nó kiểu nó xấu quá, mặc nó không vừa, nó không đẹp, sau đó thì mình phí tiền cho cái món đồ đó mà có thể là 1 lần, 2 lần hoặc thậm chí là chục lần. Thì thay vì là mình cứ nghĩ đến cái chuyện hàng giảm giá này, mình cứ bị người ta kiểu cho vào sọt ấy, kiểu như là người ta hấp dẫn mình theo một cái cách mà nói sao nhỉ, kiểu như là người ta đây là một cái bẫy. Cái việc giảm giá liên tiếp như thế này nó là một cái bẫy để khiến người ta mua những cái thứ mà mình không thực sự cần. Thì cái phương pháp 4 này nó tương tự như phương pháp số 3 là cần với muốn. Tức là mình chỉ mua những cái thứ nó đúng với nhu cầu cốt lõi của mình thôi. Giả sử như mình muốn mua một con xe chẳng hạn, thì thay vì mình mua một cái con xe mà nó quá là trang hoàng, nhưng mà nếu như giả sử cái mục đích của cái người đấy là mua xe để là đi làm bình thường thôi, thì chỉ cần mua một cái xe nó vừa đủ thôi là được. Nhưng mà có nhiều người lại không nghĩ cái nhu cầu cốt lõi của mình mà lại chỉ tiêu cho cái việc mà thấy cái xe nó đẹp, xong thì muốn được nhiều người xung quanh ngưỡng mộ, sang trọng, thì chắc chắn rồi họ sẽ phải tiêu tăng gấp đôi lên, mà một cái xe bây giờ thì cũng không phải là rẻ, 600-700 triệu rồi 1 tỷ, thì nó rất là mắc. Và như thế thì mình có thể, thay vì là mình dồn cả cái số tiền 1 tỷ đó mình chi cho cái việc mà mua xe, thì có phải là mình có thể dùng cái vốn đó để mình đi kinh doanh cái việc khác để mà nó sinh ra thêm tiền cho mình không? Đó là cái phương pháp thứ 4, phương pháp cần và muốn. Và trước khi mà mình định mua cái món đồ gì ấy, thì chúng ta nên hỏi bản thân mình. Thứ nhất ấy là mình có thực sự cần cái món đồ này không, hay là mình chỉ muốn thôi. Và cái thứ hai ấy, là cái món đồ này, cái thứ này, cái việc này có giúp mình tạo ra thêm tiền được hay không. Nếu có thì ok, chúng ta có thể mua ngay lập tức. Nhưng mà nếu như mà không ấy thì mình nghĩ là các bạn cần phải xem xét lại. Cái công cụ số 5
đó chính là so sánh giá. Cái so sánh giá là ở trên Google Shopping. Giả sử như các bạn muốn mua một cái váy đi, bạn sẽ lên mạng là gõ là váy hoa văn đi, sau đó thì gõ cái tên của cái váy đó lên, sau đó nhấn vào cái mục shopping, mua sắm ở trên Google, thì ở đó chúng ta có thể thấy được là cái chỗ nào rẻ, cái chỗ nào đắt, rồi bắt đầu vào xem được những cái feedback, những cái phản hồi từ người đã dùng trước. Thì bằng cái việc này bản thân chúng ta đã lời từ khi mua rồi, tức là mình lãi, mình mua được cái giá mà nó rẻ hơn so với giá trị thực của cái món đồ đó, tức là thì điều đó có nghĩa là lời từ khi mua. Và cái công cụ này thì chỉ sự phù hợp cho những ai mà đang thực sự là muốn mua một cái đồ gì đó, giả sử như nồi cơm bạn vừa mới hỏng chẳng hạn, thì bạn có thể là lên mạng này, các bạn tìm những cái công cụ để mà so sánh giá, hoặc là sau khi mà mình có những cái công cụ mà so sánh giá ở trên này và mình ưng một cái sản phẩm nào đó ở trên một cái sàn thương mại điện tử nào đó, thì chúng ta có thể sử dụng cái phần mềm Shopback này, Shopback nhá, túi. Cái phần mềm này thì trước khi mà mình mua một cái món đồ nào đó, chúng ta đăng nhập vào cái app này trước, sau đó mới chuyển ra một cái app khác, thì chúng ta có thể được vừa mua xong và còn được hoàn tiền nữa. Thì tùy vào từng ngành hàng, có lúc thì được giảm 5%, có cái ngành thì lại giảm được đến tận 25%. Đó, còn tùy vào cái sản phẩm mà chúng ta muốn mua, đó là sản phẩm giáo dục hay là đồ gia dụng hoặc là quần áo. Thì cái app Shopback này Lan có để ở dưới phần bình luận, nếu như mà cả nhà có ai muốn quan tâm, muốn sử dụng cái mã giảm giá thì có thể là sử dụng cái app này để mà mình có thể được hoàn tiền nhiều hơn khi mà mình mua sắm. Cái phương pháp thứ 6 nữa là wishlist, tức là wishlist cái này có nghĩa là cái rổ mong muốn. Cái rổ mong muốn này nó sẽ giúp mình, thay vì là mình có những cái vụ chi tiêu mà kiểu tự nhiên nó bất thường này, ôi bắt đầu lên mạng là thấy cái chị này hoặc là cái người nổi tiếng này vừa mặc cái váy này, bắt đầu lên mạng rồi xem, bắt đầu thấy và định mua luôn, thì mình khuyên là các bạn không nên mua luôn cái món đồ đó, mà hãy cứ cho nó vào cái rổ mong muốn, cái rổ trái tim ở trên Shopee hoặc là Tiki, Lazada gì đó, sen đỏ. Sau đó tầm khoảng là qua đêm, nếu như mà được 1-2 tuần thì càng tốt, nhưng mà bình thường thì tầm khoảng độ 2 ngày, 48 giờ, sau 48 giờ chúng ta quay lại, chúng ta nhìn lại vào cái giỏ hàng đấy và nghĩ thử xem mình có thật sự cần cái món đồ này không, và mình có còn muốn cái món đồ này không, sau đó thì chúng ta mới bắt đầu mua. Chứ còn thì các bạn để ý là trên TikTok ấy, có nhiều bạn khoe là mua được những cái món đồ rất là dị, ví dụ như là kiểu cái nào, mình sẽ để cái hình ảnh đó ở đây, nhìn trông nó rất là buồn cười luôn, mà không biết là nó sử dụng với cái mục đích gì, và sẽ rất là phí tiền nếu như mà chúng ta còn trẻ hoặc là đang có gia đình mà mua những cái món đồ như thế. Cái thứ 7 nữa chính là đừng dùng thẻ tín dụng hoặc ATM nếu như mà chúng ta chưa có khả năng kiểm soát tài chính của mình tốt. Vì sao lại thế? Thì bởi vì là khi mà sử dụng thẻ tín dụng ấy hoặc là thẻ ATM ấy, thì kiểu chúng ta sẽ mất cái cảm giác về tiền. Giả sử chúng ta cầm ok 5-10 nghìn rồi 100 hay 2 triệu hoặc là 50 triệu đi, tiêu một cái món gì đó, chắc chắn tiêu xong chúng ta sẽ cảm thấy là rất là xót ruột và kiểu cảm thấy tiếc. Bắt đầu từ cái việc nhận thức là cái việc tiêu xài này nó không tốt hoặc là nó khiến mình sót của, thì mình mới bắt đầu hạn chế bản thân mình lại.
Nhưng mà cái việc mà sử dụng thẻ tín dụng ở ATM ấy thì mình có mất gì đâu, cái thẻ nó vẫn ở đấy. Có điều là khi mà về ấy, khi mà chúng ta liên tục kiểm tra cái số dư ấy, nó không còn như cũ nữa. Và nhiều người ấy mắc phải cái cái bẫy tài chính mà ngân hàng người ta dàn ra cho chúng ta. Đó chính là như nào? Họ cho chúng ta một cái thẻ tín dụng để mà chúng ta chi tiêu trước, trả tiền sau. Chúng ta tiêu cho đã. Sau đó đến cái đợt mà mình cần ấy, trả lại cái số tiền đó ấy, mà không có cái số tiền mà trả ấy, thì họ sẽ đánh thuế. Thực ra không phải là đánh thuế mà là phạt lãi thẻ tín dụng rất là cao. Và cái việc này nó ảnh hưởng rất là nhiều đến tương lai chúng ta. Nếu như mà giả sử mà còn trẻ mà dính vào cái việc thẻ tín dụng này thì rất là nguy luôn. Bởi vì là cái bản thân chúng ta đi mà cày tiền cho cái thẻ tín dụng này, cái lãi của nó cũng không thấp đâu, nó tầm khoảng 20 đến 30%. Mà các bạn thử nhân lên xem, giả sử mà 100 triệu mà lãi 20-30% một năm thì còn đâu là người nữa. Cho nên là chúng ta chỉ cần nên sử dụng thẻ tín dụng khi mà mình muốn có một cái công việc kinh doanh và mình đã có một cái khoản thu nào đó để mà mình phòng cho mà cái tiền kinh doanh hoặc là cái tiền kia nó không đến với mình, thì mình vẫn có tiền là mình trả cho cái thẻ tín dụng thì mình mới tiêu. Hoặc là kể cả cái thẻ ATM này, cái thẻ ngân hàng này, mình có bao nhiêu mình tiêu bấy nhiêu ấy. Thì kể cả cái thẻ này khi mà mình cứ quẹt nhiều như thế, có khi là gần đến cuối tháng là chúng ta đã còn chưa đến ấy, chúng ta đã hết sạch tiền rồi. Thế thì mình làm sao mà có dư để mà mình đầu tư chứng khoán hoặc là đầu tư bất động sản rồi nay mai nghĩ những cái thứ to lớn hơn nữa, đúng không? Thì cái đó là cái điều mà mình lên để ý. Cái số 8 đó chính là lên kế hoạch về việc sử dụng sản phẩm. Bên nhà hàng xóm như mình ấy, thì ngày xưa có một cái ông là ông ấy định mua một cái xe ô tô. Nhưng mà sau khi mà tham khảo hết tất cả mọi người thì ông ấy mới bắt đầu quyết định là tạm thời là ông ấy không mua nữa, mà ông ấy đi thuê. Sau bắt đầu ông ấy đi thuê được tầm khoảng độ 1 tháng, bắt đầu cảm thấy chán, bởi vì là lái xe thì kiểu nó, các bạn biết đấy, cái giá xăng bây giờ ấy, giá xăng của năm 2022 tháng 3 nó không hề rẻ một chút nào. Và cái tiền mà mình sử dụng để mình mua xăng dầu, mình chi phí mình sửa và sử dụng được tầm khoảng độ 1-2 tuần là bác ấy cảm thấy cực kỳ chán về cái việc mua xe này. Thế là bác ấy rất là may tiết kiệm được rất nhiều tiền cho cái việc mua xe. Và tất nhiên là bác ấy đã cũng có mất một khoản tiền để mà mình phải đi thuê cái xe đó để mà mình dùng thử. Nhưng mà trên hết ấy là mình đã không mất một cái khoản tiền lớn cho một cái sản phẩm mà xe nó là tiêu sản. Và cái thứ 9 nữa là giữ gìn sức khỏe. Rất là nhiều người sẽ nói với các bạn là ôi bây giờ phải làm cật lực lên, làm việc cật lực lên, nhưng mà theo một cái cách kiểu hủy hoại bản thân, kiểu làm đến tận 2-3 giờ sáng, sau đó thì lại lấy cái tiền thuốc. Khi mà mình ốm thì mình lại phải mất tiền mua thuốc này, mất tiền mua đồ ăn đồ uống, rồi mất tiền là mình nghỉ làm. Thế có phải là mình bình thường là mình đang có thu nhập rất là bình thường 5-6 triệu, nhưng mà cái việc mà mình ốm rồi la liệt như thế, giả sử như bạn tự nhiên bạn đang có thu nhập 5-6 triệu gì đó và tự nhiên đùng một cái bạn bị Covid rồi, bị ốm này kia, có phải là bạn mất 3-4 triệu tiền thuốc rồi, thế hết tháng lương rồi còn gì nữa, đúng không? Chính vì thế nên là quản lý tài chính, nhưng mà thực ra là cũng phải quản lý cả sức khỏe và cái thời gian mà mình làm việc nữa. Chứ làm gì thì làm thì vẫn phải ngủ 8 tiếng mỗi đêm và ngủ trưa 30 phút. Đây là cái cách tốt nhất để chúng ta có thể để mà giữ được tiền của mình một cách
an toàn. Cái thứ ba đó chính là tư duy về tiền. Cái tư duy về tiền này thì đầu tiên chúng ta có việc lạm phát, và cái thứ hai nữa chính là tiết kiệm thì có giàu được không? Thì tiết kiệm tất nhiên là nó không giàu được, mà tiết kiệm ấy sẽ chỉ giúp chúng ta gọi là thoát nghèo thôi, rồi thoát khỏi cái vùng gọi là túng thiếu, gọi là đói thôi. Chứ còn tiết kiệm ấy thì không có giúp chúng ta giàu được, chỉ có đầu tư và bắt tiền làm việc cho mình thì mình mới giàu được thôi. Và thì mình cũng nói qua về cái việc mà lạm phát cho cả nhà biết rằng là giả sử năm nay mình có 50 triệu tiền tiết kiệm đi, mình để đó, nhưng mà trong khoảng 10 năm nữa nha, với cái khả năng lạm phát, giá dầu tăng cao, rồi đồ ăn đồ uống tất cả mọi thứ nó tăng như ngày hôm nay ấy, thì 10 năm sau cái số tiền 50 triệu đó nó chỉ còn độ tầm khoảng 25 triệu thôi, nó giảm lên một nửa. Thì đó là một cái ví dụ để cho cả nhà thấy được là cái việc mà lạm phát ấy nó ăn mòn cái số tiền mà chúng ta đang có nó như thế nào, khi mà chúng ta không bắt tiền làm việc cho mình mà mình cứ chỉ để tiền một chỗ và cứ nghĩ rằng là mình tích cóp nhiều thì một ngày mình sẽ giàu ấy, thì nó không đúng đâu, bởi vì là lạm phát nó sẽ ăn mòn tiền của chúng ta. Cái thứ hai đó chính là khi mà chúng ta tiết kiệm và chúng ta để tiền ấy, để dành tiền ấy, thì có một cái trường hợp xảy ra, đó chính là ngân hàng ấy, người ta có thể in thêm tiền mà. Sao mình lại phải tiết kiệm tiền cho khi là ngân hàng người ta in thêm tiền, đúng không? Tất nhiên là khi mà mình chưa có tiền thì tất nhiên là mình phải tiết kiệm rồi, nhưng mà tiết kiệm quá mà mình không đem nó đi đầu tư, không đem nó đi để mà bắt nó làm việc cho mình, thì mình suốt ngày mình sẽ chỉ kiểu cày tiền, rồi lạm phát nó đến và mình sẽ cứ ở trong cái vòng luẩn quẩn này mãi, đi làm rồi tiết kiệm rồi lạm phát nó ăn mòn hết tiền, và mình lại phải thiếu tiền và mình lại đi làm mình cày tiếp. Nó như một cái vòng luẩn quẩn vậy. Chính vì thế mình muốn nhấn mạnh lại một lần nữa, đó chính là cái việc tiết kiệm ấy nó không giúp chúng ta giàu được, mà cái việc đầu tư và bắt tiền làm việc cho mình mới có thể giúp chúng ta phát triển bản thân mình hơn và giàu có hơn. Ở đây thì đến cái mục số 3, nó có 3 mục, đó là kiếm tiền, giữ tiền và nhân tiền. Đây là 3 cái giai đoạn chính của việc của tiền. Cái việc kiếm tiền này thì chỉ cần chúng ta bỏ công sức ra, hoặc là có kỹ năng, có một cái nghề. Cái này thì hầu như là tất cả mọi người đều làm được. Nhưng mà đến cái bước số 2 này, hầu hết mọi người để đến cái bước số 2 này là dừng lại. Bước số 2 này là giữ tiền. Có nhiều người không thể giữ được tiền mà họ tiêu bừa phứa lên, gần hết tháng là còn chưa đến tháng là họ đã hết sạch tiền rồi. Chính vì thế họ không còn tiền dư để họ nhân tiền nữa, đem tiền đi để mà kinh doanh, rồi thuê và cho thuê, hoặc là đầu tư chứng khoán nữa, không có. Và đến cái phần số 4 này, có các cái loại tài sản. Thì để mà nói về những cái loại tài sản thì có rất là nhiều tài sản. Giả sử như mình nói ví dụ luôn, như mình, một YouTuber, sẽ có những cái loại tài sản như thế nào. Thì tài sản của YouTuber ấy sẽ gồm có, thứ nhất là thời gian. Có thời gian thì sẽ có tiền. Cái thứ hai đó chính là khi mà mình có nhiều thời gian hơn thì mình sẽ có cả sức khỏe để mình chăm sóc sức khỏe. Thì sức khỏe nhiều thì mình có thể đi đường dài, mà đi đường dài thì mình sẽ có nhiều tiền hơn. Cái thứ ba đó chính là các cái mối quan hệ. Các mối quan hệ. Bây giờ thì
rất là nhiều người, bạn trẻ hoặc là những cái bất kỳ ai trong chúng ta đều rất là muốn có một cái người bạn, người chỉ giáo cho mình. Nhưng mà khi mà mình chưa là ai, mình chưa là một gì cả, mình chưa có tiếng tăm thì làm sao mà họ, những cái người cao chót vót như thế, họ đồng ý, họ cúi xuống họ giúp chúng ta được, đúng không? Thì cái việc làm YouTuber này nó sẽ giúp chúng ta mở rộng những cái mối quan hệ và có được thêm kiến thức và kinh nghiệm nữa. Trong cái quá trình mà mình chia sẻ kiến thức cho cả nhà ấy, thì cũng là cái quá trình mà mình tự ôn luyện lại, tự giúp bản thân mình củng cố lại, nắm chắc những cái kiến thức mà mình đã phải mua những cái khóa học bên ngoài. Thì những cái kiến thức này nó rất là đáng quý. Có rất là nhiều người không hiểu về cái kiến thức này và không biết đến. Như mình hồi đầu này, giả sử như mình vẫn cứ nghĩ là mình không cần phải học về tài chính đâu, không cần phải quản lý tài chính làm gì cho mệt, gây gò bó, thì có phải là bây giờ mình sẽ vẫn còn mắc trong cái vòng luẩn quẩn là đi làm rồi cứ nghĩ rằng ngày mai mình có nhiều tiền hơn thì mình sẽ có tiền dư, nhưng mà không, tiêu hết rồi lấy đâu ra dư. Chính vì thế cần có phải kiến thức và kinh nghiệm nữa. Và cái thứ ba đó chính là mảng chìm của YouTube. Mảng nổi thì nó có kiếm tiền từ Google AdSense. Ôi cái từ này. Mảng nổi thì nó có cái việc là kiếm tiền từ Google AdSense. Cái tiền này thì nó tùy vào ngành nghề và tùy vào cái lĩnh vực của mình làm. Giả sử như là về cái việc tài chính này, đầu tư ở chứng khoán này, thì tài chính ngân hàng ấy, thì những cái lĩnh vực giáo dục tài chính này nó sẽ được tiền nhiều hơn là những cái lĩnh vực về giải trí. Nhưng mà bù lại thì view họ cũng sẽ ít hơn, nhưng mà view ít nhưng mà tiền nó cũng ok, khá là ok. Nhưng mà mình sẽ không, thì mình sẽ không nói được cụ thể cho các bạn là tiền nó kiếm được bao nhiêu. Các bạn nếu như mà tò mò thì có thể lên cái kênh YouTube, một cái kênh mạng tên là Social Blade để mà tìm hiểu. Chúng ta có thể gõ tên YouTube mà mình muốn tìm hiểu xem là kiếm được bao nhiêu tiền. Rồi cái trang này nó sẽ giúp chúng ta gọi là có được tương đối, cái số đo tương đối về khoản tiền mà những cái YouTuber có thể nhận được. Chỉ là tương đối nha, bởi vì là không thể chính xác được, bởi vì nó còn tùy view nữa. Giả sử như là view từ Việt Nam ấy thì tất nhiên là nó sẽ rẻ hơn là view từ nước ngoài, từ Hoa Kỳ rồi, đúng không? Đấy là cái mảng nổi. Còn cái mảng chìm thì sao? Mảng chìm nó còn có cả Claim ID. Thì Claim ID tức là cái việc mà mình sử dụng một cái bài nhạc hoặc là một cái hình ảnh, mình chèn vào một cái video mà mình re-up lại, mình đăng tải lại của một người khác lên YouTube. Thì khi mà có những cái người mà người ta vào xem cái video đó thì mình sẽ nhận được tiền. Đơn giản là mình chèn cái đoạn nhạc nào đó vào một cái video, bất kỳ một cái video nào, thì mình bao nhiêu view ấy thì mình sẽ nhận được tiền từ cái việc đó. Thì cái Claim ID này nó là mảng chìm và rất là nhiều người kiếm được tiền từ cái mảng chìm này. Nó là thu nhập thụ động luôn nha. Nó là kiểu như là bán nhạc cho người khác ấy. Và mình phải đăng ký qua một cái network khác, và cái network đó ấy, họ sẽ lấy cái bài nhạc của mình phân phối cho tất cả những cái cửa hàng nhạc, ví dụ như là Spotify này, Apple Music này, YouTube này, thì họ sẽ bán cái bài nhạc cho chúng ta ra khắp thế giới và chúng ta thì sẵn thế ngồi nhận tiền thôi. Nhưng mà tất nhiên cái để mà vào được network và kiếm được tiền từ Claim ID ấy, thì chúng ta cần phải có rất là nhiều kiến thức và kinh nghiệm. Nhưng mà
khi mà chúng ta đã có được cái kiến thức và kinh nghiệm đó rồi thì cái khoản tiền từ cái việc kiếm tiền từ Claim ID này nó rất là khủng nha. Thì cả nhà có thể tham khảo cái kênh YouTube của anh Trần Thế Tâm, Trần Sĩ Tâm YouTube ấy. Anh đấy phải kiếm được tầm khoảng độ hơn 100 triệu một tháng tiền thụ động từ cái việc Claim ID này. Chỉ cần cắn một cái bài nhạc vào, một cái đoạn video, sau đó thì bao nhiêu view, bao nhiêu tiền, anh ấy sẽ được nhận hết qua cái network đó. Thường thì sẽ là ăn chia 82. Ok, nhưng mà anyway thì mình sẽ không nói quá là sâu về cái việc làm YouTuber này nữa. Nhưng mà mình cũng muốn nói để như thế để cho những cái bạn nào mà giả sử như vô tình xem được cái video này của mình thì có thể biết được là thế giới nó còn có là những cái thứ như này đó. Tại sao mà nhiều YouTuber họ không có nhiều tiền, họ không có nhiều view nhưng mà họ vẫn cứ làm, bởi vì là họ có những cái tài sản như thời gian này. Thời gian một khi đã mất đi không có quay trở lại này. Thứ hai là sức khỏe. Mình có nhiều thời gian thì mình có thời gian là mình chăm chỉ luyện tập hơn, bồi bổ cho bản thân hơn. Thứ ba là các mối quan hệ. Quan hệ là tiền tệ mà. Nhưng mà bản thân mình cũng phải là người như thế nào thì người ta mới muốn đến gần mình, đúng không? Cái thứ tư là kiến thức và kinh nghiệm thực tế. Thứ năm là kiếm tiền từ Google AdSense. Thứ sáu là kiếm tiền từ Claim ID. Ngoài ra thì cũng có các cái loại tài sản, ví dụ này nhà cho thuê nha, mình nhấn lại là nhà cho thuê nhé, chứ nhà ở thì không phải là tài sản đâu. Nhà để ở ấy, thì khi mà chúng ta ở thì có phải là nó phải hao mòn đi, rồi mái hỏng này, phải sơn này, phải mua những cái đồ vào đó thì nó lấy đi tiền từ trong túi của chúng ta ra, thì tức là nó là tiêu sản. Chính vì thế cái nhà cho thuê mới là tài sản. Nhà cho thuê mới là tài sản nha. Hoặc là chứng khoán này. Không, mình xin lỗi, cổ phiếu. Cổ phiếu này. Trái phiếu. Nhưng mà trái phiếu ấy thì cái là tài sản này nó không đem lại nhiều lợi nhuận, nhưng mà thôi, cứ đem vào. Hoặc là đất đai này. Đất đai nhưng mà cũng phải tùy đất nha, bởi vì có nhiều vùng đất nó rộng ơi là rộng luôn. Nhưng mà giả sử nó ở trên một cái quả đồi nào đó mà không có ai biết đến thì cái đất đó mình có sử dụng không? Mình có kinh doanh cái gì đâu mà nó đem lại cho mình lợi nhuận, đúng không? Chính vì thế đất đai nhưng mà phải tùy chỗ nữa. Cổ tức nè. Cổ tức. Khi mà đầu tư chứng khoán thì chúng ta sẽ có cả cổ tức nữa, được trả đều đặn nữa. Thì tùy vào việc chúng ta giữ được cái cổ phiếu đó lâu hay không thì mới có cổ tức được. Cái Claim ID này tức là nó cũng là một loại tài sản về tài sản nhạc đấy, bản quyền nhạc. Hoặc là những cái người khác thì họ sẽ có về tài sản về sách báo này, hoặc là tiền nhuận bút ấy. Họ bán sách xong thì mỗi lần mà họ bán được bao nhiêu bản thì cái nhà sản xuất người ta sẽ gọi là cắt hoa hồng cho cái người viết ra cuốn sách đó. Có thể nói như thế. Thì đó là những cái gọi là cái rất là cơ bản về những cái loại tài sản. Cái số 5 đó chính là cách để giữ tiền khi mà chưa có kiến thức kinh doanh. Chưa có kiến thức kinh doanh thì đương nhiên là chúng ta cần phải đem tiền để mà gửi vào ngân hàng rồi. Nhưng mà không cần phải ra ngân hàng để mà mình trực tiếp gửi làm gì cả. Thời bây giờ là chúng ta thời đại 4.0 mà. Không cần phải ra ngân hàng để mà xếp hàng như ngày xưa nữa. Có thể gọi là gửi tiết kiệm online, tất toán online. Xong thì khi đến hạn thì nó sẽ tự gửi tiền về cho chúng ta. Bây giờ thì có rất là nhiều những cái sản phẩm để mà mình có thể gửi tiết kiệm được.
Và nổi trội nhất bây giờ thì mình có thể thấy được là Finhay với cả Tikop. Thì cá nhân mình sử dụng cái Tikop thì mình thấy ok hơn. Nó rút tiền nhanh hơn mà nó phù hợp cho một cái người mà nó không ổn định lắm như mình. Tức là mình cứ gửi hết sạch tiền vào đó. Mình nhận lương bao nhiêu mình gửi hết vào đó. Sau mình sẽ khi mà có việc cần đến thì mình mới rút ra thôi. Chứ còn không thì bình thường mình có bao nhiêu tiền thì mình sẽ gửi vào đó. Hoặc là mình đem đi đầu tư. Thì mình cứ rút dần. Chứ mình không để trong ngân hàng, bởi vì lãi trong ngân hàng thật sự là nó hơi thấp. Nó chỉ rơi vào tầm khoảng 5%, nhưng mà của Tikop thì nó sẽ cao hơn, tầm khoảng độ từ 5,5% đến 8%. Thì nếu như mà bạn nào muốn tải cái app Tikop này thì có thể tham khảo dưới phần bình luận mô tả của mình nhé. Mình có gắn link ở dưới đó rồi. Cái thứ 6 nữa là cái việc thuê nhà hay là mua nhà. Nếu như mà mua nhà chỉ để ở thôi thì nó là tiêu sản. Còn thuê nhà, khi mà mình thuê nhà thì sao ạ? Mình sẽ có được những cái lợi như sau. Thứ nhất là mình có thể cái tiền vốn này, có nhiều tiền vốn hơn. Có nhiều vốn hơn. Nhiều tiền vốn hơn thì chúng ta có thể kinh doanh này. Hoặc là kể cả chúng ta không kinh doanh đi chăng nữa thì cái tiền vốn này, thuê nhà thì mất tầm khoảng độ 2 đến 3 triệu một tháng. Thì cái tiền mà mình giả sử nó là 1 tỷ đi, thì mình gửi vào ngân hàng thì mỗi tháng cái tiền lãi ở trong ngân hàng nó sẽ đủ để nó trả cho cái tiền thuê nhà này rồi. Thì có phải là mình sẽ sử dụng được cái đồng vốn của mình thông minh hơn không? Thay vì là mình mua một căn nhà xong mình hết sạch tiền luôn, mình chả còn tiền để mà mình đem đi đầu tư hay kinh doanh cái gì, bất kể một cái gì nữa. Thay vì thế là mình thuê nhà. Thuê nhà xong thì mình có thể nếu như mà ai có kiến thức sẽ có thể là làm thuê và cho thuê thì họ sẽ kiếm được nhiều tiền hơn. Hơn nữa là nó còn là thu nhập thụ động nữa. Còn nếu như mà không biết kinh doanh, không biết gì hết ấy, thì khi mà thuê nhà sẽ thuê được cái chỗ mà nó gần chỗ làm việc của mình, rất là gần. Cái thứ hai là cái tiền lãi ở trong ngân hàng ấy, lãi gửi tiết kiệm ấy, nó đã gánh được cho cái tiền thuê nhà của mình rồi, thì có phải là mình ở được cái nhà đó, cái phòng đó một cách miễn phí rồi không? Rồi mình lại cần có được cái tiền dư ra 1 tỷ kia ra để mà mình đem đi kinh doanh hoặc là đầu tư cái gì tùy ý mình, tùy vào cái khả năng và kinh nghiệm của mình. Cái số 7 đó là chuyển tiền ngân hàng nước ngoài về Việt Nam. Thì có rất là nhiều người họ sẽ thông qua chợ đen, nhưng mà thông qua chợ đen làm gì? Vì là cái phí của nó cao hơn. Theo mình thì mình nghĩ là các bạn lên Google xem là cái phí chuyển đổi ngoại tệ này, cái chuyển ngân hàng này, cái nào rẻ nhất ấy, thì mình làm của cái ngân hàng đó, hoặc là gọi trực tiếp lên luôn ngân hàng xem có phải để mà họ tư vấn cho mình, chứ mình không cần phải thông qua chợ đen làm gì cả, bởi vì là phí của chợ đen nó rất là cao. Cái số 8 nữa là đầu tư tiền. Thì đầu tư ấy, nó thuộc vào ví nào? Có 4 ví nha cả nhà. Thứ nhất là ví survival, sống. Thứ hai là saving, tiết kiệm. 3 là study. Thứ 4 là xóa. Thì cái ví đầu tư này thuộc cái ví học này. Bởi vì khi mà mình học đến một cái trình độ nào đó, khi mà mình đã có đủ kiến thức rồi, thì tất nhiên là cái tiền học của mình nó sẽ giảm đi, đúng không? Giảm đi thì mình sẽ có nhiều cái tiền mình đầu tư hơn. Thì đầu tiên khi mà chưa có kiến thức, chưa có gì cả, chúng ta đầu tư vào học. Sau đó thì mình thay thế cái việc học này bằng việc đầu tư. Ok chưa ạ? Tiếp theo là cái việc số 9 này, nợ tiền không còn khả năng trả. Thì mình có lời khuyên cho các bạn đó chính là chuyện nó đã thế rồi thì mình tìm cách giải quyết thôi, chứ còn thì bây giờ mà ngồi im xong thì
nghĩ là không biết là bao giờ thì mình mới hết nợ này, thì nghĩ thế nó cũng chả để làm cái gì cả, chuyện nó cũng xảy ra rồi. Và khi mà mình có một cái khoản tiền nợ nhiều như này ấy, thì bắt buộc chúng ta cần phải học bán hàng, học marketing bán hàng. Vì là khi mà mình bán hàng ấy thì mình mới nhân được cái số tiền đó một cách nhanh chóng được. Bán bất kể một cái thứ gì, có thể là bán phòng, hoặc là mình đi làm thuê cho người khác rồi mình ăn hoa hồng. Đó cũng là một cái cách khi mà mình bán được nhiều hàng hơn với ít công sức hơn thì mình sẽ có thể có khả năng trả được tiền nhiều hơn. Còn cái việc mà mình tự ngồi tự trách bản thân mình là mình tiêu tiền thẻ tín dụng này kia nhiều quá để bây giờ nợ ấy, thì chuyện nó cũng xảy ra rồi. Tất nhiên là chúng ta học được một cái bài học rất là lớn rằng là chơi với ngân hàng thì cũng không là đơn giản đâu, bởi vì là khi mà cầm tiền của họ đi rồi mà tiêu như thế rồi không trả lại thì tất nhiên là nó phải có một cái hậu quả như thế. Thì thế, và đó là một cái mới đầu ấy, khi mà mình nói về cái chủ đề quản lý tài chính này thì mình chỉ định nói về ba cái là tại sao quản lý tài chính này, phương pháp quản lý tiền và tư duy về tiền thôi. Tuy nhiên thì đến cái đoạn này thì tự nhiên mình lại nghĩ ra là mình có thêm một số những cái thông tin nữa khác về tư duy về tài chính, nó cũng có liên quan đến cái chủ đề ngày hôm nay. Và mình cảm giác như là kiểu như là mình có một cái thứ gì đấy mà ở trong đầu mà mình không ờ, gọi là không xả nó ra ấy, thì cảm giác nó rất là khó chịu, cho nên là mình sẽ thêm cái phần 17 tư duy khác biệt của người giàu vào đây nữa, để cho những bạn nào mà đang có quan tâm về cái việc quản lý tài chính cũng như là học hỏi những cái tư duy của người giàu thì có thể là học thêm từ cái việc này. Thì ok, đầu tiên, cái tư duy đầu tiên của người giàu đó chính là họ tạo ra cuộc đời của mình, họ chèo lái cuộc đời của mình. Đây là hình ảnh một người giàu, họ tự cầm lái và họ tự đương đầu với những cái khó khăn. Trong khi đó thì người nghèo thì lại nghĩ là cuộc sống thì toàn những điều bất ngờ đến với tôi và cầu xin là trời đất để mà được theo như ý của họ. Nhưng mà việc cầu xin như thế này ấy, cái xác suất mà nó thành công ấy là vô cùng thấp luôn. Chính vì thế nên là làm chủ cuộc đời mình, tự chèo lái cuộc đời mình mới thật sự là cái tư duy nó đúng đắn, và nó không dẫn đến cho chúng ta những cái trường hợp mà thất vọng. Bởi vì là khi mà chúng ta kiểu suy nghĩ rằng là mình cứ cầu xin trời đất, xong thì cầu nguyện là ôi hết dịch đi thì để con sẽ đi làm lại những cái công việc cũ, nhưng mà bao giờ thì hết dịch rất là khó trả lời. Cho nên là mình phải tự tìm những cái cách kiếm tiền khác dành cho bản thân mình thôi. Đó là một cái liên hệ mà mình muốn cả nhà cần phải lưu ý. Cái thứ hai đó chính là người giàu ấy thì họ tham gia cuộc chơi là để thắng, còn người nghèo ấy thì tham gia cuộc chơi chỉ là không bị thua. Thì nó cũng giống như trên sân cỏ vậy. Khi mà chúng ta suy nghĩ rằng mình đến đây là để thắng, thì trong cái tư duy đó, cái cách làm việc đó, chúng ta sẽ tự có cái khả năng vừa phòng thủ lại vừa tấn công, thì mình sẽ có cái khả năng để mình thắng được. Nhưng mà một người chỉ suốt ngày phòng thủ thôi mà không tấn công thì làm sao mà ghi bàn vào lưới được, làm sao để mà họ vượt qua được cái ranh giới, những cái giới hạn của bản thân mình được, thì làm sao mà mình ghi bàn là mình chiến thắng được. Thì đó là cái tư duy số 2. Cái tư duy số 3 đó chính là người giàu ấy thì họ quyết tâm làm giàu, còn người nghèo ấy thì chỉ muốn trở nên giàu có thôi. Đây, không làm mà đòi có ăn đây. Thì ăn gì thì chắc là cả nhà cũng biết rồi ha. Cái tư duy số 4 của người giàu, đó là họ suy nghĩ lớn nhưng họ bắt đầu nhỏ, còn người nghèo suy nghĩ nhỏ nhưng mà lại bắt đầu lớn. Những người nghèo ấy thì họ hay có tư duy là kiểu vội,
muốn có được cái kết quả nhanh, luôn, ngay lập tức. Chính vì thế họ lúc nào cũng kiểu hối thúc bản thân, nhưng mà lại hối thúc theo cái cách không đúng, kiểu kỳ vọng quá về những cái thứ ừm, nó không thực sự nó có thật. Giả sử như là bây giờ một bà bầu đi, thì kể cả là bạn có muốn vội như thế nào đi chăng nữa thì bạn vẫn phải đợi qua 9 tháng 10 ngày thì người phụ nữ đấy mới có thể gọi là sinh ra một đứa trẻ được. Nhưng mà khi mà bạn có suy nghĩ rằng là mình phải được ngay được luôn ấy, thì có những cái nó phải cần có thời gian nó mới phát triển được. Và cái suy nghĩ nhỏ nhưng mà bắt đầu lớn này, nó dễ khiến cho những cái người nghèo ấy thì họ sẽ dễ đầu tư vào những cái dự án mà tiền nó họ không tìm hiểu kỹ mà họ đã đầu tư tất cả những cái số tiền mà mình có vào cái dự án đấy rồi, dẫn đến cái việc là họ phá sản và họ bắt đầu hận đời vô đối. Nhưng mà thực ra thì cái cách đầu tư đúng đắn ấy chính là nghĩ lớn nhưng mà bắt đầu nhỏ. Mình bắt đầu nhỏ tức là mình chỉ suy nghĩ đến cái việc là mình đầu tư đến những cái con số nhỏ mà mình chấp nhận được là ok, nếu số tiền này mất là mình vẫn thoải mái, mình vẫn có thể sống được bình thường, thoải mái. Thì hoặc là nếu như mà miễn phí, có cái cuộc chơi nào mà miễn phí để chúng ta thử ngay từ lúc ban đầu để mà mình học hỏi được thêm kiến thức ấy thì càng tốt. Sang đến tư duy số 5, đó là người giàu thì tập trung vào các cơ hội, còn người nghèo thì tập trung vào những khó khăn. Thì theo như quy luật của luật hấp dẫn ấy, khi mà mình suy nghĩ nhiều về những cái thứ gì ấy, thì điều đó khi nó xảy đến ấy, bạn chỉ nhìn thấy mỗi cái điều đó thôi thì bạn sẽ trở lên cảm giác như là có cái nhìn tiêu cực về thế giới, kiểu như là cảm giác là thế giới nó không có cái gì nó đẹp đẽ cả. Cái này nó phần nào đấy nó giết chết đi những cái cơ hội. Tất nhiên thì cơ hội nó phải đi luôn luôn song hành với rủi ro chứ không có cái gì là nó an toàn 100% mà mình ai vào cũng kiếm được lời cả. Những cái người giàu ấy là họ nhìn thấy được những cái cơ hội trong những cái khó khăn. Thì trong những cái khó khăn như thế, họ sẽ kiếm được tiền, họ đi ngược lại với đám đông. Còn đám đông ấy thì nhiều khi là họ không đúng bởi vì là họ cứ an toàn quá. Cái tư duy số 6 đó chính là người giàu ấy thì luôn ngưỡng mộ người thành công và giàu có khác. Còn người nghèo ấy thì luôn bực tức với những ai thành công và giàu có. Cái chuyện mà người nghèo bực tức với những người thành công và giàu có khác ấy, dễ thấy nhất là ở cái việc là họ hay gièm pha. Giả sử như họ thấy một cô nào đó rất là xinh đẹp bước ra từ trong xe, kiểu gì những cái người nghèo này sẽ có liên tưởng ngay lập tức là cô này là phải có cặp bồ với đại gia thì mới được như này. Tức là suy nghĩ của họ rất là tiêu cực về những cái thành công, những cái sự giàu có của người khác. Trong khi đó thì những người giàu ấy thì họ sẽ tôn vinh những cái điều mà họ đã tìm hiểu và họ biết ơn những cái người đi trước như này, bởi vì họ nghĩ rằng họ sẽ học hỏi được từ những người như thế này. Và từ cái việc mà họ học hỏi nhiều hơn ấy, họ có kiến thức nhiều hơn, giá trị của họ nhiều hơn thì tiền họ tăng lên thôi. Cái số 7 đó chính là người giàu ấy thì luôn kết giao với những người tích cực và thành công, còn người nghèo ấy thì giao du với những người tiêu cực và thất bại. Cái này thì mình cũng cảm thấy là nó đúng, nhưng mà một phần nào đó thì giả sử như nếu như mà mình sinh ra trong một gia đình mà bố mẹ đều rất là bình thường và suy nghĩ của họ cũng không được trau dồi và biết đến những cái điều như thế này, thì chẳng lẽ mình lại quay ra mình trách họ là ủa sao bố mẹ không suy nghĩ tích cực để thành công như người khác à? Như thế thì nó dở hơi, đúng không? Chính vì thế cho là mình kiểu như ai được học nhiều hơn ấy thì người đó phải khoan dung hơn,
độ lượng hơn khi mà mình nhìn thấy những cái lỗi sai, những cái khuyết điểm của bố mẹ hoặc là bất kỳ ai, những người xung quanh mình biết hơn người ta thì mình nếu như mà không chấp nhận được người ta thì mình có thể giảm cái thời gian mà mình tiếp xúc với họ lại, chứ mình không nên dừng lại và chỉ trích người ta là bạn như này này, bạn tiêu cực, bạn thất bại hay này như kia. Làm như thế chẳng có ích lợi gì cả, mà thay vì thế là chúng ta là tập trung vào cái việc mà mình muốn làm để mà mình có thể nhận lại cái kết quả nó như mà mình mong đợi, đó là kết giao với những người tích cực và thành công khác, ngưỡng mộ họ và học hỏi từ họ. Cái tư duy số 8 đó chính là người giàu ấy sẵn sàng tôn vinh bản thân và giá trị của họ, còn người nghèo ấy thì suy nghĩ tiêu cực về bán hàng và quảng bá. Người nghèo suy nghĩ tiêu cực về bán hàng và quảng bá thì đến đây chúng ta nghĩ luôn ngay đến cái hình ảnh về cái việc mà người ta kiểu bán hàng đa cấp ấy. Thì người nghèo họ chưa tìm hiểu gì, họ đã có thể nói luôn là bán hàng đa cấp là xấu là kia. Nhưng mà đa cấp ấy thì cũng có cái đa cấp sạch và có cái đa cấp đó là đa cấp không sạch. Thì những cái sản phẩm đa cấp ấy tức là nó nhiều cấp bậc, đa có nghĩa là nhiều, cấp có nghĩa là cấp bậc. Thì tất nhiên là trong một công ty là phải có giám đốc này, quản lý rồi nhân viên rồi rất là nhiều những cái bộ phận khác rồi, thì nhiều cấp bậc như thế để họ có thể quản lý dễ dàng hơn. Thì khi mà mình cứ mặc định suy nghĩ là buôn bán rồi đa cấp như thế là xấu, mà họ không suy xét đến những cái vấn đề như là không biết là cái sản phẩm này, cái dịch vụ này có đem lại lợi ích gì cho cộng đồng và cho người khác không ấy, thì họ vô tình đã đánh mất đi những cái cơ hội nó xuất hiện trong cuộc đời của họ, và kết quả là họ cứ nghèo mãi thôi. Còn một cái điều nữa đó chính là hầu hết ấy, những người giàu ấy tất cả những người giàu ấy họ đều phải thông qua một cái hình thức bán hàng nào đó để mà họ có thể giàu có. Có người thì bán quần áo, bán xe, bán nhà, bất động sản. Có người thì bán những cái món đồ rất là đơn giản. Có người thì lại bán dịch vụ rồi họ kinh doanh. Tất nhiên là họ phải bán một cái gì đó. Bởi vì khi mà mình bán được cái gì đó, nói sao nhỉ? Kiểu cái sản phẩm đó nó có thể nhân lên được 100, 1000, họ phục vụ được càng nhiều người thì họ lại càng có nhiều tiền. Chính vì thế cái việc bán hàng này mới có thể giúp những người như này giàu có được. Đó là một cái bí mật của họ, đó chính là họ bán hàng, và bán cho càng nhiều người thì họ càng giàu, họ phục vụ cho càng nhiều người thì lại càng giàu. Cái tư duy số 9 đó chính là người giàu thì luôn đứng cao hơn những vấn đề của họ, còn người nghèo ấy thì luôn nhỏ bé hơn những vấn đề của họ. Chỉ cần động đến những cái vấn đề thì người nghèo dễ dàng chạy đi và suy nghĩ rằng ôi như này là hết rồi, như này là cuối con đường rồi, không thể nào mà giải quyết được nữa. Còn thì người giàu ấy họ chấp nhận đương đầu với khó khăn và họ tìm cách để giải quyết, để vượt qua những cái khó khăn, bởi vì họ biết rằng là trên con đường thành công thì tất nhiên là phải có những cái khó khăn trắc trở. Cái tư duy số 10 đó chính là người giàu thì họ biết đón nhận, và người nghèo ấy thì họ không biết đón nhận. Lấy ví dụ như minh họa như là có một trường hợp là người bạn mình, bạn ấy được phong là lớp trưởng, nhưng mà nếu giả sử như những cái người bạn khác ấy, những cái bạn mà suy nghĩ tiêu cực về chuyện là làm lớp trưởng thì sẽ không được tự do, rồi phải suốt ngày quản lý lớp rất là mệt đầu, rồi làm miễn phí mà chẳng được trả công gì thì họ sẽ không làm, đúng không? Nhưng mà cái người bạn này của mình ấy thì bạn ấy lại nhìn thấy ra được cái cơ hội ở trong việc làm lớp trưởng. Đó là bạn để ý rằng là lớp trưởng ấy, mỗi năm khi mà cái mùa thi đến và cái mùa thi nó qua ấy, có rất là nhiều những cái bạn đăng ký học lại
thi lại, bởi vì là họ đã chểnh mảng trong quá trình mà học tập rồi, các bạn ấy yêu đương quá nhiều, dẫn đến cái trường hợp là họ thi lại. Khi mà cái bạn ấy, lớp trưởng thì thường phải thu những cái tiền tiền đoàn, tiền phí, rồi tiền thi lại rồi tiền học phí, sau đó thì nộp cho giáo viên, đúng không? Thì nhiều người như thế, khi mà bạn ấy có những cái giao dịch chuyển tiền qua lại ở trong ngân hàng với cái nội dung như là mua bán hoặc là đóng học phí rồi này kia ấy, thì sẽ được rất là nhiều ngân hàng người ta để ý. Mà các bạn tưởng tượng xem, một lớp có tận 130 người, mà mà cái mùa thi nào cũng phải có đến 60 bạn thi lại hoặc là học lại, thì các bạn tưởng tượng xem nó khủng khiếp lên, cái số tiền nó khủng khiếp lên như thế nào. Thì thông qua việc đó, bạn ấy có được cái tấm thẻ tín dụng và bạn ấy sử dụng cái thẻ đó rất là thông minh. Và bây giờ thì tất nhiên rồi, cái câu chuyện đằng sau đó thì nó rất là dài, nhưng mà mình cũng chỉ muốn kể đến đó để cho các bạn thấy được là khi mà mình nhìn thấy được cơ hội trong những cái khó khăn ấy, thì mình có thể biến nguy thành an, biến họa thành phúc. Ok, bây giờ đến số 11. Cái tư duy số 11 đó chính là người giàu chọn được trả công theo kết quả, còn người nghèo chọn trả công theo thời gian. Tại sao lại có việc này? Bởi vì là người nghèo ấy, chủ nghĩa mà họ tôn thờ từ đầu đến cuối ấy, là cái sự an toàn, là cái sự bảo đảm. Chính vì thế họ nghĩ rằng là cứ 1 giờ trôi qua mà họ được trả tiền ấy, đấy là cái điều tốt nhất. Chứ còn nếu như mà họ nghĩ đến cái việc là họ giả sử làm cái việc này mà họ không đạt được kết quả thì họ sẽ không nhận được tiền. Chính vì thế là, nhưng mà cái tư duy này ấy, nó một phần nào đó nó bị giới hạn ở cái chỗ là dù bạn làm chăm chỉ đến đâu, bạn làm việc cật lực đến đâu đi chăng nữa, thì một ngày bạn cũng chỉ có 24 giờ, 8 tiếng để ngủ tối, xong rồi ăn uống, ngủ nghỉ nữa. Mà dùng thời gian để bán, để mua tiền, để đổi lấy tiền ấy, thì tất nhiên rồi, họ sẽ không thể là vào giàu được, bởi vì là thời gian trôi qua, lạm phát nó tăng lên, giá cả mọi thứ nó tăng lên, mà tiền ấy thì nó vẫn thế. Thế thử hỏi làm sao mà giàu được, đúng không? Có thể là cái việc mà làm theo kết quả này, ban đầu bạn sẽ chẳng được nhận cái gì, nhưng mà qua thời gian, khi mà bạn đã biết cái cách để mà xử lý vấn đề rồi, thì bạn sẽ nhận được cái thành quả nó xứng đáng hơn rất rất là nhiều với những cái việc mà bạn đã làm được, và nhiều khi còn bạn cần được thưởng thêm nữa. Cái tư duy số 12 đó chính là người giàu thì luôn suy nghĩ rằng mình phải có cả hai, còn người nghèo ấy thì lại suy nghĩ và bắt mình chọn giữa một trong hai. Cái tư duy này thì làm mình đột nhiên lại nghĩ đến một cái người bác hàng xóm. Bác ấy thì là nhà rất là giàu, bác ấy rất là giàu, nhưng mà bác ấy lại có tư duy của một người nghèo. Đó là sao? Con bác ấy thì là muốn đi du học nước ngoài. Bác ấy muốn cho con bác ấy đi du học nước ngoài, nhưng mà bác ấy lại không muốn xa con. Thế là bác ấy cứ đang dùng rằng giữa cái việc là cho con đi nước ngoài hay là không. Thì cái suy nghĩ của bác ấy là bác ấy muốn cho con đi nước ngoài để mà con có thể gọi là có cái nền giáo dục nó tốt hơn, nó cởi mở hơn, nay mai nó sẽ thành công hơn. Nhưng mà suy nghĩ lại ấy, thì ngày xưa bác ấy cũng đâu có được đi nước ngoài, đâu có được học tập ở những cái trường xịn, nhưng mà bác ấy vẫn thành công ấy thôi. Thì thế thì người con đấy bây giờ được học trường nào, thầy giáo nào, cô giáo nào, không quan trọng bằng cái việc mà cái người con đấy có thật sự muốn thành công và hạnh phúc hay không. Cái đó mới là cái mấu chốt. Cái tư duy số 13 chính là
Người giàu ấy thì họ chú trọng vào tổng tài sản, còn người nghèo ấy thì chỉ chú trọng vào việc làm việc thôi, tức là từ lương ấy. Tổng tài sản tức là những cái gì mà nó đem lại tiền cho mình, như là bất động sản này, cổ phiếu này, cổ tức này, bản quyền âm nhạc này, âm thanh này. Thì từ những cái việc tổng tài sản này ấy, có lúc là người giàu họ không cần phải làm việc mà họ vẫn có tiền. Còn người nghèo ấy, họ chỉ cần dừng làm việc một cái thôi là họ không có thu nhập gì cả. Từ đó thì tất nhiên rồi, họ sẽ vẫn rất là khốn khó, vì là thời gian càng qua họ càng tiết kiệm, họ càng chỉ để dành tiền, họ phòng thủ mà họ không có những cái bước tiến lớn hơn, thì có khi là tiền của họ làm ra ấy nó chỉ kịp để gọi là đủ ăn đủ mặc thôi, nó chỉ theo kịp lạm phát thôi, chứ còn thì không đủ để cho họ có một cuộc sống thoải mái như mà họ mong muốn. Cái tư duy số 14 đó chính là người giàu ấy thì họ quản lý tốt tiền bạc của mình, còn người nghèo ấy thì không biết quản lý tiền của mình. Hay nói cách khác là không quản lý tốt. Thì nói sao nhỉ? Những người nghèo này ấy, khi mà họ quản lý tiền của họ ấy, thì họ sẽ nghĩ rằng là ôi, mình đã có nhiều tiền đâu mà phải quản lý. Nhưng mà người nghèo ấy, nhưng mà người giàu ấy thì họ lại nghĩ là khi mà mình quản lý được tốt cái số tiền mà mình đang có rồi thì mình sẽ có cơ hội được tiếp cận và được quản lý nhiều tiền hơn trong tương lai. Các bạn thấy cái tư duy này nó khác biệt chưa? Người nghèo ấy thì lúc nào cũng nghĩ rằng mình chưa có nhiều tiền thì mình chưa cần phải quản lý. Nhưng chính bởi vì cái suy nghĩ rằng là họ bao giờ có nhiều tiền thì mới bắt đầu quản lý ấy. Các bạn để ý thấy những cái người mà họ trúng xổ số ấy, 70% là họ lại cuối cùng họ quay lại cái cuộc sống bình thường của họ. Bởi vì sao ạ? Bởi vì họ đã quen với cái việc là kiếm tiền được nhiều tiền rồi xong về là tiêu hết sạch, rồi mua đồ hết sạch để xả, để thỏa mãn cái nhu cầu mà nó không thực sự cần thiết đối với bản thân họ, chỉ để mua vui tạm thời. Thì cho đến khi mà họ có một cái khoản tiền lớn nó rơi vào người họ, ví dụ như là họ trúng đề hoặc là họ trúng xổ số gì đó, thì họ cũng không kiểm soát được số tiền đó mà họ sa vào cái bẫy nợ lần tiếp theo, họ bài bạc và họ dùng hết cái số tiền đó trong vòng 1 đến 2 năm, và nhiều người thậm chí còn nghèo hơn so với lúc mà họ chưa nhận được cái số tiền đó. Cái tư duy số 15 đó chính là người giàu ấy thì họ bắt tiền làm việc cho mình, còn người nghèo ấy thì làm việc chăm chỉ vì tiền. Bắt tiền làm việc cho mình tức là luôn luôn tìm kiếm tài sản, luôn luôn tìm cách để tạo ra thu nhập thụ động. Bởi vì khi làm như vậy thì họ mới có thời gian nghỉ ngơi, vui chơi. Còn nếu như mà mình cứ suốt ngày chỉ bỏ công bỏ sức để cày tiền ấy thì tất nhiên là mình sẽ không giàu được rồi. Mình phải tìm cách để bắt tiền làm việc cho mình, thì lúc đấy mình mới được nghỉ. Cái tư duy số 16 đó chính là người giàu ấy thì họ hành động bất chấp nỗi sợ hãi, còn người nghèo ấy thì để nỗi sợ hãi ngăn cản họ. Các bạn thấy có đúng không? Trong cái trường hợp mà bạn rất muốn làm một cái điều gì đó, nhưng mà nghe những người xung quanh họ nói về những cái điều tiêu cực ấy, thì bạn bắt đầu bạn bỏ cái suy nghĩ đó và bạn không tìm cách để mà có được cái điều mà bạn mong muốn nữa. Tất nhiên là những người xung quanh họ rất là quan tâm bạn, họ rất là muốn bạn phát triển cũng như là tốt hơn, an toàn cho bạn. Mình thì mình nghĩ là cũng nghe người nhà, nhưng mà nghe một phần nào đó thôi, nghe để mà xử lý, nghe để mà giải quyết,
Giả sử như là bạn đang định kinh doanh một cái, giả sử như bảo hiểm nhân thọ đi, mà người nhà bạn bảo là không thích cái điều đó, thì bạn phải hỏi kỹ là họ vì sao không thích ở cái điểm nào, chỉ đích danh cái điểm đó ra, và bạn tìm cách bạn xử lý những cái điều đó, xử lý những cái mâu thuẫn, những cái điểm không hiểu đó của họ, chứ không phải là mình là thấy là khó rồi mình quy chụp lại là thế thôi không làm nữa. Ôi thế thì làm sao mà mình phát triển được nữa. Không phải là chỉ còn một vấn đề mà những cái thứ khác nó cũng thế. Luôn luôn là xung quanh những cái điều tốt ấy là những cái điều xấu. Không có cái gì là hoàn hảo 100%. Cái gì cũng có ưu điểm và khuyết điểm hết. Kể cả cái việc kinh doanh nó khởi nghiệp, tất nhiên nó đem lại cho bạn một cái tiếng rất là thơm này kia, nhưng mà nó cũng có những cái thách thức nó song hành, thì mình phải tìm cách mình giải quyết nó, chứ không phải là mình thấy là nó như thế rồi, thế là mình bỏ cuộc luôn, không làm nữa. Cái tư duy số 17 nữa là người giàu ấy thì luôn học hỏi và phát triển, còn người nghèo ấy thì nghĩ rằng là họ đã biết hết rồi. Ngày xưa mình cũng bị mắc cái tư duy này, mắc rất là nặng luôn. Nhưng mà sau một quãng thời gian mà đi làm thêm, hồi đấy mình đi làm sale thì mình đã bỏ hẳn cái tư duy này, bởi vì là khi mà mình suy nghĩ rằng là mình cần phải học hỏi, mình cần phải phát triển hơn ấy, đầu mình nó mở rộng mà mình học dễ và mình cảm thấy thoải mái vô cùng. Nhưng mà khi mình suy nghĩ rằng là mình biết hết rồi, mình vô thức mình tạo ra một cái không khí nó khá là tiêu cực xung quanh mình, đó chính là khiến người khác cảm thấy khó chịu ấy với mình. Thì cái việc mà suy nghĩ là mình đã biết hết rồi ấy, nó phần nào nó đem lại cái nguồn năng lượng rất là tiêu cực cho bản thân mình và những cái người xung quanh. Và đó là những cái chia sẻ của mình trong cái buổi ngày hôm nay. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem đến giờ phút này. Và mình nghĩ rằng là tất cả những ai mà xem được đến giờ phút này đều là những người thực sự muốn và khao khát thành công. Có thể là bây giờ bạn chưa thành công, bạn chưa giàu có, nhưng mà tương lai chắc chắn bạn sẽ giàu có và thành công hơn những người khác, hoặc ít nhất là hơn chính bản thân mình.